Không chỉ là trò chơi, Pokemon giúp cho mình hiểu được nhiều thứ. Lý tưởng và chân lý, hai khái niệm nghe vĩ mô và khó hiểu, liên quan rất nhiều đến phạm trù triết lý nhân sinh, không dễ để cảm với bất kỳ ai. Vậy mà một thương hiệu tưởng chừng mang danh là giải trí và hướng đến đối tượng là trẻ em, là trẻ dữ chưa? Tao đang nghiêm túc mày. Là Pokemon Company và Game Freak lại chọn chủ đề này để khai thác trong tựa game chính thống, mở đường cho thế hệ thứ 5 của mình, phát hành đầu tiên vào tháng 9 năm 2010 với cái tên Pokemon Black and White. Và vậy thì, trong bản game này, các nhà sản xuất đã cài cắm những ý nghĩa sâu xa gì thông qua thiết kế và cốt truyện của game? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây. Nguồn gốc huyền thoại. Từ thuở xa xưa, tại vùng đất không tên, một con rồng hùng mạnh được hai người anh em sinh đôi sử dụng để khai khẩn đất hoang, xây dựng nó thành một vùng đất trù phú, đặt tên cho vùng đất đó là Unova, hay còn biết đến với cái tên Ixu. Nhưng hai anh em, mỗi người tìm kiếm một mục tiêu khác nhau trong cuộc sống. Người anh truy tìm chân lý, còn người em đuổi theo lý tưởng. Họ cãi nhau rồi chiến đấu với nhau để xem ai mới là người chọn đúng. Con rồng độc nhất lúc đó đã phản ứng bằng cách tách thành hai nửa. Reshiram đi theo người anh, còn Zekrom đi theo người em. Bất đồng về tư tưởng sống, không tìm thấy tiếng nói chung, dẫn đến việc chiến tranh. Bão lửa liên miên nhấn chìm vùng đất xinh đẹp trong một cuộc chiến dường như phi nghĩa. Hai người còn quá trẻ khi chiến đấu chỉ để cố gắng chứng minh rằng ai đúng và ai sai. Có thể do thất vọng về tầm nhìn của chủ nhân, hoặc cũng có thể do chiến đấu đến kiệt sức mà không vì mục đích cao cả gì hơn. Zekrom và Reshiram lần đầu tiên, cũng có khi là lần cuối cùng, đã tự phong ấn bản thân mình thành những viên đá, lần lượt là Lightstone và Darkstone, ngủ yên trong đó đợi chờ những vị anh hùng đúng nghĩa có thể thức tỉnh sức mạnh chân lý và lý tưởng bên trong chúng. Truyền thuyết luôn là thế, ngắn gọn và xúc tích. Zekrom tượng trưng cho lý tưởng và Reshiram tượng trưng cho chân lý. Và cũng chính Zekrom và Reshiram tượng trưng cho thái cực âm và dương. Sau đây chúng ta sẽ đi đến phần phân tích thiết kế của Zekrom và Reshiram. Thái cực là một chân lý bất biến trong đạo giáo. Dù bạn có tin nó hay là không, thì nó luôn hiện hữu trong mọi sự vật sự việc, từ không gian đến thời gian, vật chất hay phản vật chất, hỗn loạn và trật tự. Để giải thích về thái cực một cách cặn kẽ, chúng ta cần rất nhiều thời gian. Nhưng ở đây mình sẽ mượn Zekrom và Reshiram để cô đọng lại và cho thấy tại sao chân lý và lý tưởng là hai thứ không thể tách rời. Chắc chắn rằng các nhà sản xuất có chủ đích trong việc thiết kế sự đối lập hoàn toàn giữa Zekrom và Reshiram, cả từ màu sắc, đường nét và tên gọi. Đầu tiên là về tên gọi. Reshiram với cách đọc mềm mại và uyển chuyển như một dòng nước. Zekrom với cách đọc nhấn nhá và dùng lực khá nhiều, tạo cảm giác mạnh mẽ, dứt khoát. Về đường nét thiết kế, Reshiram màu trắng tượng trưng cho năng lượng dương, nhưng đường nét lại có phần bay bổng và nữ tính. Rồng trắng, mắt xanh đại diện cho tính nữ, tức trong dương có âm. Zekrom có màu đen, mang ý nghĩa của năng lượng âm, nhưng nét tạo hình lại mạnh mẽ, gãy gọn và dứt khoát, tượng trưng cho tính nam. Ý muốn nói trong âm có dương. Cả hai thứ tưởng chừng như rạch ròi này là phải luôn bổ trợ cho nhau thì mới tạo ra được một bánh xe của sự luân hồi và khiến cho thế giới này tiếp tục tồn tại. Trong Vua Sư Tử thì người ta có câu hát rằng vui vui một chút, đó là sự tuần hoàn. Ngoài ra thì Zekrom và Reshiram còn được lấy cảm hứng từ thuật giả kim, được mô tả không thể nào rõ ràng hơn thông qua hình vẽ. Đây là hình vẽ thể hiện hai trạng thái đối lập. Và nhìn đi, con rồng trắng có cánh, không phải là Reshiram sao? Còn con rồng đen đủ tứ chi là Zekrom chứ còn gì nữa. Cả hai trạng thái đối lập được xem là nguyên tắc tương phản của tự nhiên, thường được mô tả là tích cực và tiêu cực. Mọi vật đều được sinh ra thông qua sự hợp nhất của hai trạng thái đối lập này. Giống như con người chúng ta luôn tồn tại hai mặt tích cực và tiêu cực, không thể nào triệt tiêu sự tiêu cực mà cả đời sống tích cực được. Bây giờ thì chúng ta cùng đi qua phần phân tích về concept của toàn bộ thế hệ thứ 5. Chân lý và lý tưởng. Đầu tiên phải hiểu chân lý và lý tưởng là gì. Về lý tưởng, mình có hỏi ChatGPT thì nó cho rằng lý tưởng thường liên quan đến một tầm nhìn, ý tưởng hoặc mục tiêu tốt đẹp
mà người ta hy vọng và mong muốn đạt được. Đây là một hình mẫu hoàn hảo và một trạng thái lý tưởng mà mọi người đều mong muốn. Lý tưởng cũng có thể là động lực và là khát vọng, có thể đề cập đến sự khao khát và động lực thực hiện một mục tiêu tốt đẹp và ý nghĩa. Nó là nguồn cảm hứng để phấn đấu và làm việc với mục tiêu cao cả. Tóm lại thì lý tưởng ám chỉ một trạng thái, một mục tiêu hoặc là một tiêu chuẩn tốt đẹp mà người ta hy vọng, mong muốn và nỗ lực đạt được. Và đó là tầm nhìn bao quát của một con AI tượng trưng cho trí tuệ và sự cấp tiến của loài người. Còn thầy của mình thì nói về lý tưởng một cách dễ hiểu hơn một chút. Lý tưởng là những điều hoàn hảo và không bao giờ đạt được. Nó là một đồ thị tiệm cận và không bao giờ có thể chạm tới. Chúng ta chỉ có thể cố gắng chạy gần đến cái tiêu chuẩn hoàn hảo đó một cách gần nhất có thể mà thôi. Vậy, còn chân lý là gì? Lại cũng phải nhờ ChatGPT thử một lần. Chân lý được ChatGPT nói rằng là sự thật về một vấn đề hoặc một tình huống cụ thể, không ảnh hưởng bởi quan điểm cá nhân hay định kiến hoặc tình cảm. Chân lý thường được xem là một nguyên tắc không thể thay đổi. Chân lý không bị ảnh hưởng bởi biến đổi của thời gian, văn hóa hay quan điểm cá nhân. Nó tồn tại dựa trên những nguyên tắc và luật lệ tự nhiên của thế giới. Trong triết học, chân lý còn được liên kết với khái niệm về sự tồn tại tuyệt đối của một hiện thực không thể bị thay đổi hoặc tranh cãi. Tuy nhiên thì việc tìm hiểu và định nghĩa chính xác về chân lý vẫn còn là một vấn đề đa chiều và gây tranh cãi giữa các nhà triết gia và nhà tư tưởng. Nhưng chung quy lại, một cách ngắn gọn nhất, chân lý là những sự thật trần trụi. Nó là gốc rễ của sự sống. Giống như việc bạn làm việc thiện thì gặp được điều tốt. Còn nếu mà bạn ăn ở hãm thì các không, vậy thôi. Và bây giờ thì chúng ta cùng đi qua cốt truyện và nói về nhân vật N trong Pokemon Black and White. Nhân vật N là đại diện cho lý tưởng khi anh ấy đưa ra những luận điểm rất thuyết phục về việc ngược đãi Pokemon. Còn ở thế giới loài người chúng ta hay gọi là ngược đãi động vật. Và đúng, ở luận điểm này, người chơi Pokemon đều nhận ra. Và lần đầu tiên các nhà sản xuất tự đưa nó vào game, coi như là một câu hỏi chất vấn về chính giá trị của thương hiệu mình tạo ra. Bạn có thể để ý trong suốt 5 lần đối đầu N trong cốt truyện của game, có thể thấy rằng 4 lần đầu tiên anh ấy thay đổi tất cả đội hình của mình. Có lần thứ 5 cũng đổi hết, chỉ giữ lại mỗi cấp tiến hóa cuối cùng là Klinklang mà thôi. Và cũng có thể con Klinklang này khác với con Klink trước đó. Nhưng đây là ngụ ý rằng N đã giải phóng hết tất cả Pokemon mỗi khi đối đầu với người chơi xong. Cho thấy anh sống đúng với lý tưởng của mình và anh rất tự hào về cách cư xử đó của mình. N lập luận rằng anh ta thực sự là một vị cứu tinh cho những Pokemon phải chịu đựng và giải phóng chúng khỏi loài người để tạo ra một thế giới thật sự bình đẳng. Và hầu hết tất cả động lực của N đều có thể được mổ xẻ từ chính câu chuyện quá khứ. Anh ta là một đứa trẻ mồ côi, được nuôi dưỡng bởi những Pokemon trước khi Gesis xuất hiện và nhận nuôi anh ta dưới quyền bảo hộ của mình. Khi còn là một đứa trẻ, dưới sự chăm sóc của Gesis, N đã nhìn thấy rất nhiều Pokemon bị ngược đãi và bỏ rơi. Thật ra đó chỉ là một viễn cảnh mà Gesis muốn N nhìn thấy. Và đây là một cách thao túng vô cùng tinh vi để cho một đứa trẻ có khả năng trò chuyện với những Pokemon như là N có cái nhìn méo mó về thế giới, tin và trở thành công cụ cho hắn về sau này. Những trải nghiệm trong quá khứ đã giúp cho N hình thành một niềm tin cốt lõi rằng con người và Pokemon cần phải sống tách biệt với nhau. Khả năng nói chuyện được với những Pokemon càng làm tăng thêm sự oán hận của anh ấy đối với loài người, do anh ấy đã lớn lên với những Pokemon bị lạm dụng. Từ đó, N đóng vai trò như là một phản anh hùng, còn là hiện thân của hai chữ lý tưởng. Và nên nhớ, lý tưởng là một điều gì đó hoàn hảo mà chúng ta chỉ có thể tiệm cận và không bao giờ đạt tới. Cũng như việc tìm kiếm sự bình đẳng giữa con người và Pokemon là điều hoàn toàn khó thể nào xảy ra. Trong lý tưởng của N luôn có một thế giới nơi mà Pokemon được sống hạnh phúc, tự do không chịu áp bức bởi con người, nơi mà Pokemon và loài người là hai cá thể riêng biệt, hay nơi mà con người không đụng đến động vật và ngược đãi chúng. Một tầm nhìn của một người trẻ tốt bụng nhưng còn khá là ngây ngô. Động lực của N không phải là quyền lực hay là sự thống trị, mà chỉ đơn giản là chứng tỏ bản thân mình đúng với những niềm tin của mình. Một động lực phức tạp mà anh ấy thắc mắc trong suốt trò chơi. Trận chiến cuối cùng như là một ẩn dụ đầy bi tráng và mang tính sử thi. Khi mà suốt hành trình, N đánh giá chúng ta cũng quan tâm đến Pokemon giống với anh ấy. Nhưng con người và Pokemon thấu hiểu được nhau thông qua chiến đấu và bạo lực, dường như là một chuyện hết sức nực cười đối với N. Cho nên viên đá phong ấn của chúng ta mới không thức tỉnh. Chứng minh tầm nhìn của chúng ta là sai chăng? Còn lý tưởng của N mới là đúng, nên viên đá còn lại mới thức tỉnh.
Nhưng khi con rồng của En xuất hiện, tùy theo bản game mà viên đá của chúng ta cũng thức tỉnh theo. Rồng thần đứng trước chúng ta và mong muốn được làm chiến hữu chúng ta trong trận đấu. Sau khi đã được thu phục, thì bây giờ trận chiến giữa người chơi và En chính thức bắt đầu. Trận chiến cuối cùng như là trận chiến giữa lý tưởng và chân lý, thuở xa xưa giữa hai người anh em. Nhưng ở đây là quy mô lớn hơn, khi mà cả team Plasma với cái mác lý tưởng giải phóng Pokemon khỏi loài người đối đầu với 8 thủ lĩnh nhà thi đấu cùng với Champion. Phe này tượng trưng cho hiện thực, sự gắn kết không thể tách rời giữa con người và Pokemon. Và chính chúng ta là hiện thực mà En phải đối mặt. Kết quả của cuộc chiến này sẽ khiến cho En đạt được điều ước của mình, hoặc người chơi cuối cùng chứng minh được cho En thấy không có sự rạch ròi giữa trắng và đen, rằng hệ tư tưởng cực đoan chỉ thiên về một phía là một điều rất nguy hiểm. Thay vào đó là sự hòa hợp và thấu hiểu giữa con người và con người, giữa con người và Pokemon. Hai con rồng đụng độ nhau trong vài phút đầu tiên nếu người chơi chọn sử dụng Pokemon huyền thoại của họ, tái hiện một quá khứ nơi mà người ta từng vì chứng minh tư tưởng của mình là đúng mà nổ ra chiến tranh. Thay vào đó là sự thấu hiểu và nhận ra tầm quan trọng của bên còn lại. Sau trận đánh này thì kết quả cũng được định đoạt. Nhưng trùng cuối thực sự, Gesis xuất hiện và cho thấy mình là một phản diện đáng sợ nhất trong cả thương hiệu Pokemon, vì khả năng thao túng nhận thức và tâm lý con người. Không cần dùng đến vũ lực mà chỉ bằng một cách truyền bá tư tưởng sai lệch đã dễ dàng mém xíu nữa là thao túng luôn cả vùng Unova mà không cần một đội quân vũ trang nào hết. Gesis lợi dụng sức mạnh của Pokemon và niềm tin của con người để phục vụ mục đích của mình. Hắn tượng trưng cho lỗ hổng trong lý tưởng của En, rằng khi con người và Pokemon cùng xuất hiện trong một thế giới thì đó là sự sắp đặt của tạo hóa. Dù cho cố gắng tới đâu cũng không thể tách rời hai loài này với nhau. Có người yêu thương Pokemon thì cũng sẽ có người lợi dụng chúng. Tốt và xấu không thể phân định một cách rõ ràng. Cảnh cuối cùng khá xúc động theo rất nhiều cách. Với việc En tiết lộ rằng anh đã rất ngạc nhiên khi có nhiều Pokemon quan tâm đến nhà huấn luyện của chúng, rằng anh đã rất sốc khi lần đầu tiên gặp người chơi ở Accumula Town. Anh đã nghe thấy Pokemon của chúng ta nói rằng nó rất yêu quý chúng ta, muốn ở bên chúng ta trong suốt chuyến hành trình này. Và anh ấy không hiểu tại sao. Càng đi khắp vùng Unova, En càng nhận ra bên cạnh những sự tiêu cực từng được nhồi nhét bởi Gesis thì đâu đó vẫn còn có sự gắn kết giữa người và Pokemon. Khoảnh khắc này là cao trào trong việc thay đổi tính cách của nhân vật En. Bằng sự lung lay niềm tin vốn có của anh ấy, rồi sau đó dẫn đến hành động chấp nhận rằng tư tưởng về một thế giới tách bạch giữa con người và Pokemon là điều gì đó chỉ tốt đẹp khi còn là lý thuyết. Và sự hòa hợp đó chỉ có thể đạt được khi cả Pokemon và con người cùng đấu tranh để có thể chung sống ở bên nhau. En đã tự lựa chọn con đường của mình, không còn bị thao túng nữa và đi tìm chân lý với một tư duy vô cùng lý tưởng. Lý tưởng của En lúc này vẫn là một thế giới tốt đẹp dành cho Pokemon, nhưng với một giải pháp thực tế hơn, đó là đi tìm sự kết nối giữa người và người, giữa con người và Pokemon. Chỉ có những sự kết nối đó mới khiến thế giới trở nên tốt đẹp hơn. Và chúng ta cũng vậy, luôn sống trong một lý tưởng khó có thể chạm tới, rằng sự bình đẳng và công bằng giữa con người và con người, sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên. Những lý tưởng đó không hề sai, trái lại còn rất đẹp đẽ. Nhưng hành trình đi đến đó phải chấp nhận hiện thực rằng có người tốt sẽ có người xấu, có người sẽ ra sức bảo vệ thiên nhiên thì cũng sẽ có người hủy hoại chúng, như hai mặt của đồng xu, như trắng và đen. Có những điều tốt đẹp thì cũng sẽ có những điều xấu xa. Đó là sự thật, không thể nào thay đổi, không thể nào chối cãi. Nhưng nhờ có một lý tưởng tốt đẹp, con người mới chọn đi theo những điều tốt đẹp. Và cũng chính nhờ lý tưởng tốt đẹp đó mà mới khiến cho họ nhìn vào điều tốt và phát huy những điều tốt. Và cuối cùng là những bài học mà mình chiêm nghiệm ra. Tụi mình bị guồng quay cuộc sống cuốn đi, bị những điều xấu xa làm vấy bẩn tâm hồn, hoặc hành động mà quên mất ước mơ, hoài bão của bản thân. Có khi lạc đường và không biết lối đi. Lý tưởng cao đẹp sẽ là một ánh sáng khi chúng ta đi đúng đường. Do đó, lý tưởng và hiện thực là hai thứ không thể nào tách rời nhau. Trong chân lý có lý tưởng, và ngược lại, trong lý tưởng lại có chân lý. Như trong một thái cực, trắng và đen chỉ thể hiện màu sắc, thật ra nó còn có màu xám, xám đậm, xám nhạt. Có người cũng thế, không thể phân định rạch ròi. Nam và nữ cũng chỉ khác nhau về mặt hình dạng, nhưng bên trong không một ai có quyền phán xét hay định danh bất kỳ người nào. Việc đấu đá lẫn nhau chỉ để chứng minh là mình đúng là một điều vô nghĩa. Thay vào đó là đứng ở góc nhìn của người khác, hiểu tại sao họ lại nói như vậy, tại sao họ hành động như vậy. Vì bản thân mình cũng đâu chắc là đúng hoàn toàn. Giống như En, chỉ khi tiếp xúc nhiều hơn với những Pokemon ở bên ngoài, anh mới nhận ra niềm tin của mình không thật sự đúng.
Nhưng nhờ có những tranh luận đó thì con người mới là động vật cấp cao. Nhờ có sự đối lập mà chúng ta mới phát triển. Chỉ cần không giữ khư khư niềm tin của mình là đúng. Chỉ cần mở rộng trái tim mình để có chỗ cho những điều khác biệt, để hiểu cho những điều khác biệt, thì mọi ý kiến trái chiều đều đáng được tuyên dương. Vậy đó, đó là những điều mình suy ngẫm khi chơi Pokemon. Hy vọng sẽ là một góc nhìn mới cho các bạn trong chuyến hành trình của mình, trên cả game và cả đời thực. Vì thật ra, game cũng là lý tưởng, mà đời thực cũng là chân lý mà. Chơi game không chỉ để vui, mà còn là để trưởng thành cùng các nhân vật. Tôi là Semina. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên nhấn like và subscribe cho tôi. Và các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy comment cho tôi biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở một series giống như thế này. Bây giờ thì bye.